Nếu bạn đã từng xem phim bộ Sherlock, chắc không khỏi ấn tượng với những đoạn Sherlock Holmes ghé thăm Mind Palace của mình để nhớ lại một cách chi tiết đến kinh ngạc các manh mối để phá án. Đây phải chăng là khoa học viễn tưởng? Tin mừng cho bạn đây! Mind Palace, cung điện ký ức, chẳng những có thật mà bạn cũng không cần bộ óc siêu phàm như Sherlock để có được nó. Cung điện ký ức là một phương pháp ghi nhớ mà chúng ta xây dựng một không gian hữu hình để ký thác ký ức của mình vào đó. Nó giống như một ổ cứng ngoài hay một thư viện mà bạn có thể ghé thăm và tìm kiếm thông tin mình cần, thay vì lúc nào cũng phải lưu trữ trong não. Mind Palace chỉ là tên thông dụng của Method of Loci, phương pháp ghi nhớ bằng địa điểm. Trong đó, Loci tiếng Latin nghĩa là vị trí, nơi chốn. Nó được cho là đã bắt nguồn từ tận thời Hy Lạp, La Mã cổ đại. Thế kỷ thứ nhất trước công nguyên, triết gia La Mã Cicero kể lại trong cuốn sách De Orator của mình rằng tương truyền, nhà thơ Hy Lạp Simonides xứ Ceos đi dự một bữa tiệc và được mời làm thơ tặng những vị quý tộc trong buổi tiệc. Sau đó, Simonides đi ra ngoài, gặp hai người đàn ông trẻ, do đó may mắn thoát chết khi cả đại sảnh bữa tiệc sụp đổ phía sau mình. Các vị khách đều bị đè bẹp tới mức cả người thân cũng không thể nhận ra danh tính. Vậy mà Simonides đã có thể đưa một danh sách đầy đủ tên từng người chỉ dựa vào vị trí họ ngồi trong đại sảnh. Method of Loci là một phương pháp có nền tảng khoa học vì não bộ con người được lập trình để ghi nhớ các vật hữu hình tốt hơn các khái niệm trừu tượng. Cụ thể, năm 1968, cung điện ký ức đã được thử nghiệm trên 40 sinh viên, yêu cầu họ ghi nhớ 40 đồ vật riêng biệt. Chỉ sau một vài phút, các sinh viên này trung bình liệt kê được 38 trên 40 đồ vật, một con số thật vô cùng ấn tượng. Gần đây hơn, một thí nghiệm vào năm 2010 tại Na Uy tập trung vào tác động của cung điện ký ức lên trí não người già. Một nhóm các tình nguyện viên trung bình 61 tuổi được dạy về phương pháp ghi nhớ bằng địa điểm. Dùng phương pháp này, họ có thể ghi nhớ tới 30 đồ vật theo đúng thứ tự xuất hiện trong dưới 10 phút. Một kết quả tuyệt vời kể cả đối với chúng ta, chưa kể đến người già phải không? Vậy làm thế nào để xây dựng cung điện ký ức của mình? Cung điện à? Có lẽ là nên làm cái gì đó lung linh như lâu đài băng tuyết của Elsa? Hoàn toàn không nên. Thực tế là vì bạn sẽ phải gắn bó ký ức của mình vào các nơi, các đồ vật, chi tiết khác nhau trong lâu đài. Mà lâu đài băng của Elsa đến cái giường, cái ghế cũng không có, chỉ toàn là tường băng, nơi nào cũng giống nơi nào. Các ký ức của bạn sẽ chẳng có chỗ bấu víu, chân tuột như bước đi trên băng vậy. Vậy thì nên chọn một cung điện hoành tráng, có hàng trăm phòng, đồ đạc trang sức thật nhiều để gửi gắm nhiều mẫu ký ức vào đó. Lại càng không, việc ghi nhớ nhiều thông tin đã tốn khá nhiều chất xám rồi. Nếu bạn còn phải tưởng tượng một tòa lâu đài hoàn toàn từ con số 0 và ghi nhớ thêm các chi tiết của nó nữa thì thật là phản tác dụng. Vậy phải làm sao? Bạn nên chọn một cung điện ký ức là không gian mà mình quen thuộc, ví dụ như nhà riêng, trường học, ngã tư hay công viên gần nhà, những nơi bạn thuộc từng ngóc ngách và có thể dễ dàng tái hiện trong tâm trí. Bước tiếp theo, bạn cần thiết kế một lộ trình đi lại trong cung điện ấy. Bạn hãy tưởng tượng mình đi vào cửa nhà, rẽ qua phòng bếp, đi một vòng phòng khách, ra ban công, vào phòng ngủ và đi vệ sinh chẳng hạn. Như vậy, bạn sẽ dễ dàng tìm được một ký ức cụ thể dù nó đang trốn ở góc nào. Sau khi đã tái tạo cung điện thật chi tiết, bạn có thể ký thác từng ký ức hoặc những điều mình muốn ghi nhớ vào các địa điểm khác nhau bằng phương pháp liên tưởng. Ví dụ, bạn cần nhớ 2H2 cộng O2 bằng 2H2O. Bạn có thể tưởng tượng vừa bước đến trước cửa nhà mình, bạn đã thấy 4 tên chữ H, cao to lực lưỡng, chèn ép 2 cậu O nhỏ con, làm 2 cậu này khóc ra 2 hàng nước mắt. Hoặc muốn nhớ Napoleon mất năm 1821, bạn đi vào bếp, mở tủ lạnh, thấy hộp pate in hình Napoleon đã hết hạn mốc meo từ năm 1821. Cứ như vậy, bạn có thể ghi nhớ một lượng thông tin khổng lồ trong thời gian dài nhờ lần lượt thêm thắt các ký ức vào từng đồ vật, ngóc ngách của lâu đài. Bạn có nghĩ cung điện ký ức là một phương pháp ghi nhớ hiệu quả? Bạn còn dùng cách gì khác? Hãy comment cho lớp biết nhé!